Hello, chào các anh em. Hôm nay mình sẽ tiếp tục, phần 4 của chuyến phiêu lưu, về miền Tây. Hôm qua thì, sau khi, rất nhiều lần hy sinh thì, mình cũng đã gặp được, người, anh em, đồng đội là bạn Hooligan. Đấy, thì, bây giờ thì, không phải đợi để các anh em phải đợi lâu nữa, mình, bắt đầu nhá. Let's go, đi thôi, tiếp thôi. Đâu nhỉ? Looks Ơ, like the Austrian decided to put up a fight. quên chưa xếp à? Ừ, bắn vào con lợn này. Mày đùa với chị. Vào đây. Tưởng chị gọi sợ mẹ à? Đấy. Ừ, đứng ở đây. Ở đây. Sợ à? Em. Hồi máu rồi. Ủa, cái con trâu mộng này kinh phết đấy, nhiều máu thế. Bắn mọi cái tay. Mày húc đấy. Mày húc đi. Ôi. Kỹ nghệ đấy mày. Ui, đông thế hả trời? Bắn này có mà hết cung à? One less machine. Đâu rồi, đâu rồi? Càng thế. Nó vừa vào đã đánh nhau bọn trâu mộng rồi. Ai thử này xem ạ. Ui. Incoming. Ôi, có độc, có độc, có độc, có độc, có độc, có độc. Đừng. Thứ. Trâu mộng nó khỏe thế. I'm out. Chị đang test thử cái kia mà mày. Chúng đâu phải làm nào rồi? Chết, thêm một con. Another one down. Đừng. Đừng. Từ. Đấy, để chị test thử này xem nào. Đấy. Mày vào đây. Đâu rồi? Cần không thấy đâu cả. Vào đây em ơi. Vào đây em ơi. Nghịch ngu rồi. Cái điệu nó thôi. One less machine. Không. Mình phải thuần thục bắn này đã. Thằng bậy nó đã. Còn một con nữa thôi. Em ơi. Chị ở đây cơ mà. Vào đây em ơi. Vào đây em ơi. Chị đây mà em ơi. Vào đây. Vào đây. Ui giời ơi. Nó không chết. Mà mình lại chết. What? Con trâu mộng này khỏe thế. Sao lại không chết quả đấy nhỉ? Mà mình lại chết. Ảo. Mà thế. Lại đấy. Looks like the Austrian decided to put up a fight. Được. Thử đây xem nào. Sao lại không chết được rồi?
rõ ràng ở đây rồi. Ơ, dài quá. Đấy, từ đây mà. Thêm phát nữa cho chắc. Em ơi, vào đây em ơi, chị đây cơ mà. Nhau. Cho Mộng ơi. Đấy. Another one down. À, bọn này phải 2 phát. Đầm. Ôi, thế mất rồi. Look out! We got a different machine out here. Thế mất rồi. À, vẫn còn cái nữa. This looks good fire instead of acid. Ui, đâu vừa nhau đây. Lỗi kỹ thuật. Phải có xa, có góc bắn. Không thật đấy. Giết được con một. À, cái này yếu điểm. Ui, lượn qua mình luôn. Chị tổ lái lắm. Chị tổ lái lắm baby. Chị tổ lái lắm baby. Không còn non nớt ở đâu em ơi. Need more ammo. Ui. Ôi, nó bắn axit ra. Ghê vãi. Ảo ma Canada. Ảo ma Canada. Ảo ma. Ui rồi ui. Thế vẫn không thoát được nó. Càng đấy. Đánh hẳn xa ra. Sao mình đi theo tao đấy? Sao mình đi theo tao làm gì? One less machine. Còn một con nữa thôi đúng không? Đâu rồi? Ở đâu rồi? Ui dồi. Mày đi theo tao làm gì? Bắn bọn kia đi. Được rồi. Đứng lên nào. Lên để tao. Tao có một con. Mày vào đây. Vào đây. Đâu rồi? Rồi, cứ giết tần thôi. Nó hồi sinh à? Lỗi này, cứ đứng ở đây mà bắn này. Another one down. Bắn đây thôi. Trầu vỏ uầy. À, hóa ra là nó có axit. Có bye bye. One less machine. Thế chưa? Hơi bị nhiều năng lượng đấy. Vẫn còn luôn. Cảm giác có con ở đâu nhá. Lại nữa. Đây. Chị đây game ơi. Nuốt đi. Châu Mộng ơi. Lại phải ra đây giúp nữa. Đồng đấy. Thôi, chị có thể ở đây bắn cả ngày với em luôn. Cho em đánh cả đồng đội. Chị nhiều cung lắm.
Đấy, trời ơi. Nhưng mà hết mất cái kia rồi. Let's do it. Vớ vẩn hết cây đã phải đi nhặt cây. Không chưa? Còn gì nữa không? Các người anh em có sao không? Đây đâu hết rồi? Thấy thấy nhung nhúc ở đây cơ mà. Mấy cái thằng nãy mình giúp nó đâu rồi nhỉ? Stop looking already. Nó đang ở đây rồi. Kill the machine. Ôi trời ơi. Bắn vào đây. Người anh em. Tôi giết hết bọn nó xong rồi đấy. Bắn nốt này đi. Cần nó. Bắn nó. Ơi. Nó còn trượt kìa. Ê. Đây sao không bắn được? Đây là bẫy nó đúng không? Ôi. Ôi trời ơi. Có một em lạc trong này ạ. Sao nào? Mày tức thì cũng có làm gì đâu. Mày bị nhốt trong này rồi gì? Khổ thân. Chị cũng tiếc lắm đấy. Nhưng mà việc nhẹ lương cao. Quarry's safe. Khổ cơ. Ê, người anh em. Tôi giết hết bọn nó rồi đấy. I don't know what Anora's doing out here, but consider yourself old. We tried to hold off and wait for the vanguard, but one of them bristlebacks charged us. Next thing you know was a full-fledged fracas. Is everyone okay? We lost some good people, but we would have lost the whole quarry without you. Well, at least it's quiet now. Your ears ought to be ringing with a quarry at work, but Chain Scrape's whistle ain't blowing, so we're stuck picking up the pieces. The whistle là gì? You need the whistle to get back to work? Me and my Sao crew á? are just little cogs out here. Can't lift a hammer till Owen blows that thing. Because if we work without his say-so, he'll ban us. And my people have been through enough. Elvin holds that much power? He's got the money and connections to snuff our fires for good. Almost feels like we stood a better chance with the bristlebacks. Chị em mày. What are you and your crew working on? We're supposed to be working Olvin's claim, digging out stone to show our barren light. But the work stoppage and the bristlebacks cut us short. Never seen those blasted things in a dump before. Where in Forge Fire did they come from? I'm not sure. At least not yet. Các mọi người đang thắc mắc là sao bọn này nó ở đâu đến nhiều I thế need à? to get going. Stay safe. Thanks to you, that might actually be possible today. Thế thôi à? I think I've cleared out most of the bristlebacks. Chain Scrape can get back to work now. I'll go give Olvin the good news. Voorhees too. And maybe this embassy can finally happen. Ok, xong rồi. Tức là bây giờ sẽ về nói với cả cái thằng Ân Vin là tao giết hết cho bọn kia rồi đúng không? Thế đã. Cái này là cái gì nhỉ? Bây giờ về làng để trình bày thôi. Từ từ, giết mấy con lợn này. Hôm qua là vì mấy con lợn này là chết oan uổng. Hôm nay nhân cơ hội đang rảnh rỗi tìm mấy con để giết mới được. Lợn ơi. Đấy rồi. Biết giết lợn có được tác dụng gì không?
Giết lợn độc. Mày đỉnh quá. Tao vẫn nhìn thấy mày trong bụi. Tao vẫn nhìn thấy mày trong bụi đấy. Mày tưởng mày thoát được á? Mày có chạy đằng rơi. Đâu rồi. Mày có chạy rơi. Một hit. Làm tí thịt lợn này. Nhặt thêm đồ nữa. Chiến vừa rồi tiêu hao hơi nhiều. Thôi, đã xong rồi nhỉ? Hôm qua mình kể cả quá là mất thời gian. Rồi, làm nhiệm vụ chính thôi. Đấy, trời, chưa bắt tin. Nhìn này, anh em thấy tôi chưa bắt tin điểm này không? Trời ơi. Get this from my stash when I need it. Nhảy lại không hay. Lộ. Hấp. Chưa bắt tin. Rồi, nhớ để lần sau biết cách mà này. Tiếp rồi mà. Bây giờ đi về thôi. Về báo cáo nói các bạn này, tao xong nhiệm vụ rồi nhá. Không về được. Đấy. Time to get Ulvin to blow the whistle, then Wadis to bear light. Lấy nó đâu à? Đâu. Thằng Ulvin ở đâu? Đây rồi, chủ ấy rồi. Ê, tao giải quyết xong rồi đấy. Tất nhiên, tao vừa đi giúp mày xong. I cleared out all the bristlebacks. Oh, you did? Tất nhiên, Now không that tao you've làm thì ai recovered làm? from your shock, time to blow the whistle. Oh, there, not so fast. I'll have to send someone out to confirm the kills. Make sure the valley is safe again. Tao phải cử người đi đã. More than a day or two. No, you blow the whistle now. These are innocent Osram lives we're talking about here. Surely the delay... Either you do it now, or I will. Mày làm ngay bây giờ, không tao sẽ thôi. I knew you could do it. Friends, gather around. The savior of Meridian has done it again. What? The bristlebacks are defeated. You. What? Sound the whistle. Chain Scrape is open for business. Terrific. And Ulvin has agreed to personally pay every worker their lost wages. Sẽ trả lương tuần vừa rồi à? Tức là hồi trước là thằng này nó mượn cớ là chưa mở được nên nó không trả lương cho bọn này. Yeah, I guess I do. Well, the chain scrape's back to work. Merchants should be open to trade. Ok. I should see if they have anything useful before I send Wadis off to Barrenlight. Better see what that Karja magistrate wanted. Phải nâng cấp rồi. Bây giờ các cái xưởng mộc các thứ nó làm lại hết rồi. Giờ mình phải đi nâng cấp. Chứ đánh yếu quá. Muốn thua. Đây. Cái này xem nào. Brought out only the good stuff for you, Red. Seeing as you got that whistle blowing. Hey, I've been waiting to get my lucky hammer fixed for days. You haven't done anything useful like getting rid of any bristlebacks, though, have you? Take your time. I promise you won't be disappointed. Rồi. Mình phải mua. So với cả cái của mình chứ đúng không? Mình đang dùng cái nào nhỉ?
Cái này là khoai thì nhiều con nó không kháng. Cái này vẫn an toàn hơn. Ê, mình có đủ tiền không? À, mình có đủ thừa tiền mà. Mua nhỉ? Giáp chưa có gì. Bán mấy cái này đi được ấy nhỉ? Mấy cái này có để làm gì không? Bán hết nhỉ? Bán hết nhá. Đây là gear upgrade. Thôi đừng bán vội. Chắc mà mình chưa tìm hiểu thì chưa nên làm gì cả. Đây là đồ mình có này. Cung của mình là 21, 43. Phía này cái xiên này chắc là xịn rồi, không bán làm gì. Đầu tiên là cứ cái chính trước đã. Con này trước đi. Mua đấy. Chốt. Tôi chốt. Come back anytime. Now can I get this fixed? I can fix your tools. Afraid there's no fixing you. À, cái này cung từ xa này. Đúng không? Bắn thử nhá. Chưa hiệu quả lắm. Ok, để đợi đi. Hoàng 34 à? Đây cái của mình chống xét 13, 12. Hunter. Thật ra nó cũng chả hơn mấy. Chả hơn mấy. What will you choose? Shop just opened up and I've got a Không còn gì nữa không? Thật sự mình cũng chưa rõ được các cái đồ này nó cần cái gì với cái gì. Chẳng biết nâng cấp cái gì bây giờ. Upgrade cùng thôi. Tính ra mình thấy upgrade nó còn hiệu quả hơn. Đây là cung. Đây cung mới mua này. Đấy này. Upgrade đây. Lên. Đấy. Đây là giật điện đúng không? Cái này cũng hay này. Từ. Để xem. Thiếu đồ rồi, không được. Cung à? Thôi đi. Ôi, này hơi yếu, cung này hơi yếu. Con này trâu bò hơn à. You're a Nora. Đâu? Đây rồi. À. Plasma. Và kiểu gì? Tôi muốn nâng cấp thì vào kiểu gì em ơi? À đây. Đang lóc mà. Mình chưa nâng cấp. Thế nên là nó chưa mở được. Đấy.
gì phù hợp cả. Chưa mở khóa, làm nào để mở khóa nhỉ? And I'm Thôi, inebriated. không sao. Tính tiếp. Can't go to work with a broken hammer. Này, ta mở đường rồi đấy. The way to Barren Light is clear. Get moving. Đi đi. You're not errant vanguardsman. I will move only when the captain When I've says. cleared out all the bristlebacks, which I have. Captain's orders. So they're okay. Banged up, but breathing. And waiting up ahead for you. Đi đi. But I was supposed to have 3 escorts. I'm off to Barren Light, buddies. Like Aloy said, Captain's orders. You can stay here. Abandoned to the riffraff? I think not. Guess you're coming with me then. See you there, Aloy. Bye bye. Sốt ruột, đi thì đi đi. Không cảm ơn à? Well, now that that's done, the embassy can finally get underway. Rồi, sứ giả đã đi If I rồi. can get through it, I'll be able to track down Silence. Hades. Maybe Rồi. even a Gaia backup. Guess I could head straight for Barren Light. Đến Barren Light thôi đúng không? À thôi, nâng cấp đã. Đâu rồi, skill đã. Phải nâng, tầm này bắn hơi nhiều. Cái này là hồi đúng không? Thôi, chả cần. Cái này là kiểu slow time đấy. Ồ, chả cần. Mình vẫn thích. Những lúc mà cần dứt điểm, thích bắn được. Đấy, này đi, không sao. Tôi quyết tâm theo trường phái. Lén lút một cách công khai. Đừng đùa với chị master luôn. To enemy. Cái gì đây? Bản năng sau lưng à? Cũng được. Nên không nhỉ? Phải bắn sau lưng đi. Ok. Không cần biết. And maybe take Petra up on that drink. Ui, xa thế. Đến đây à? Lại đi quãng đường dài nữa à? Đây là gì đây? Có nhiệm vụ à? Có làm nhiệm vụ không? Thôi, thì hôm qua mình đã hơi chậm rồi. Bây giờ mình... Thôi, cái để đi đến chỗ thằng này xem nào. Xem nó có gặp cái vấn đề gì. New ekip này rồi. Cái VL L1 and tapping R1. Đâu?
Như nào? Vào đi. Mày bị làm sao đấy? Đâu rồi? Có thấy gì đâu? Đúng rồi. Mày bị làm sao nhỉ? Đồng thế. Đồng này còn lên không? Đồng lắm. Kệ nhở. Rồi đi. Cả nhẽ lại lấy suốt. Không đít. Ơ. À, thuần thục. À. À. Chạy đi em ơi. À. Mình lại tưởng là thông đít, hóa ra là thuần phục đó. Ê, tôi có trâu ngựa cửa này. Đấy, mày sao? Dừng lại em ơi. Họ. Rồi. Lên rồi. Đấy, đi này có phải nhanh hơn không? Nhưng mà cái thằng kia ở đâu? Xong rồi. Bỏ qua rồi. Thôi, đi đây đấy. Chả thấy thằng kia ở đâu cả. Đi đây rồi. Let's go. Đi thôi em ơi. Đây nè. Mạnh mẽ lên em ơi. Dừng lại nào. Kinh chưa? Thấy không? Ngựa sát. Anh đã có ngựa sát. Chuyển đường công tác. Ngựa sát này có bị bọn kia đánh không? Đồng đội chắc không giết nhau đâu nhỉ? Đặt cây đã. Máu quá. Mọi người sẽ thấy rất ngạc nhiên khi mình cưỡi mấy con trâu này đến. Không được vào à? Không được vào? Alright, I should find whoever's in charge here. First, I could resupply at my stash. Might be worth taking a look around too. Savior, tell me, are you seeking passage into no man's land by any chance? Maybe. Why do you ask? Làm gì đây? Well, to hammer it plain, there's treasure out west. Unclaimed scrap and ancient metal. And I've got a sturdy band of salvagers that knows the lay of the land. You're not afraid of the Tanakh? Mày không sợ tên ác à? But I carry out most of my business in no man's land. Nhưng tôi sợ vùng đất của tôi không có ai hơn. Barren Light is our port of entry. When its doors aren't closed for an embassy, I was hoping your arrival meant they might be opening soon. I've got a business to run, after all. I want that embassy to happen as much as you do. Believe me, I'm working on it. Good to know. And keep us in mind. If you do manage to open the way, our main camp will be just past Barren Light. Có nhiều quá, tôi không hiểu gì đâu. And if you're looking for machine parts, we've got the best in the West, guaranteed. All right. Rồi. Maybe later then. Xem giao thế rồi. Đi nhá. Get those blasted gates open.
Nếu mà mày có thể làm cánh cửa đấy mở à? Làm sao? Guess I'm not the only one who wants to get those gates open. Xếp ở đây đã. Those game pieces. Thôi, They không look like chơi cờ bạc đâu. machines. How do you play with them? Find someone else to teach you. I don't have time for newcomers. Okay. Đây rồi. I could go to Chain Scrape, see if there's anyone there who can teach me the game. Card your arm to protect and to flatter. À, giáp này, thầy bán giáp này. Thầy có giáp xịn hơn không? Giáp lẫy lởm quá. Vẫn thế mà. Hiện giờ mình đang là mặc bộ Nora. Hơn mấy nhỉ? Rồi. Chắc về sau nó mới bộ giáp xịn chứ. What is your business out here? Welcome to the last footprint of proper civilization. I'm sure you've been thanked plenty for removing those machines. I won't burden you with another. Where's Erend? Lighten up, Paiv. You've got a thick wall of stone between you and the Tanakh. Are you in charge around here? À, ông phụ trách ở đây à? Apologies, no. That Không would be phải. Nozar. I'm Lawan. Tướng Nozar. So, what brings Aloy of the Nora to Barren Light? I'm here for the embassy. Điều gì mà đây? I need it to happen so I can head west. And maybe now that Studious Wadis is here, we can finally get things underway. Yes, the Sun Priest. Walked in practically kicking and screaming behind his escort. Really seems to like his scrolls. But the embassy remains delayed. Cái Commander đấy nào? Nozar has signaled our readiness, but the Tanakh marshals have yet to sound their horn. All right, fine. Let me through the gates then. I have my own business with them. I'm sure you do, but I'm afraid I can't. Không thể. Commander's orders. Normally, the gates are open for any who dare to venture out. Asaram salvagers, a few especially brazen Karja, but no one's allowed in or out before an embassy. They'll reopen once the Tanakh have left. Là sao? So what happens at these embassies exactly? Mostly trade and negotiation. The Karja offer tribute of food, spices, and gear. In exchange, the Tanakh return personal effects taken from Karja soldiers that fell during the Red Raids. This particular embassy, however, is a special case. Because the Tanakh, they're handing over some sort of prisoner, right? A soldier named Fashav? Ah, so you've heard. The exchange has got everyone on edge. You never know if an embassy's going to go well until it's practically over. Mày cần giải thích. You said something about Tanakh marshals. Who are they? They're the tribe's elite warriors. Before every embassy, they arrive with a contingent of soldiers from each of their 3 clans. Then, during the proceedings, they negotiate on behalf of their leader. And by negotiate, I mean stare down our Sun Priest until they concede. Paiv over here came face to face with them for the first time at the last embassy. Came back drenched in his own sweat. It was hot that day, sir. It was indeed. Rồi, thằng Nozar ở đâu? Nozar, then? À, cái này thì mình hiểu. Keeping the gates shut. I'll convince him to open them for me. I'll take you to him, but I have to warn you. Tôi sẽ dẫn bạn đi. Tôi sẽ dẫn cô đi, nhưng mà phải cảnh báo với cô. Gì đây? Cảnh báo gì thì mình không hiểu. Cứ đi thôi. Mình mạnh mà. Trên kia có cái gì thế? Từ từ đã. Tôi lên tôi lấy đồ đã. Đấy. Rồi. Đợi tí. Đâu rồi? Thấy có đồ là phải thăn ngay. Stand aside, soldier. Sir?
There's the commander. I hope you're finding more Brace Oh. yourself. And good luck. Đâu, thằng đấy đâu? Đây à? Beyond me. How are we to hold an embassy with a tribe that can't even govern their own people? What more can you expect from barbarians? Ê, chị đấy. Aloy, was it? Yes. The one who cleared the valley for you? That Aloy. We appreciate your service. At least we are ready for the embassy to begin. Didn't you just give the signal? Both sides must signal readiness. Until the Tanakh sound their horn, we wait. Yea, for as the first shall be... Shut up. Mồm nè, có nhiều thế. The Tanakh are a tribe composed of 3 clans. How many banners do you see? You're just gonna wait? Go find out what's wrong. Oh, this isn't some forgotten corner of the East where you come from, Nora. It's the Forbidden West. If you don't like it, run back to Meridian, file a complaint. The Meridian I saved, you mean? That's right. Nobody walks to the gate until the 3rd clan arrives and the Tanakh horn has sounded. Not even the savior of Meridian. Không đợi, tao sẽ đi luôn. I've waited long enough. Không đủ thời gian đâu. Absolutely not. This embassy depends on diligent adherence to... You shall not! Keep telling yourself that. Đi vào nói mày. Ấy à, đồng đội đến rồi. Anh da đen bất lực đến rồi. Ok. Open the gates, please. Do not let her through that gate! That is a direct order! Sorry, can't do it. Sir, it's the Savior! I don't care if it's the Goblin Queen herself! The gate stays sealed until that horn blows! I'm asking nicely. I don't know what to do. Tôi nhắc nhẹ nhàng đấy. Đồng đội gặp nhau ở đây thế này. Thế ở đây lúc nào đấy? Open the gates. That's it! Arrest her! I'd like to see you try. Supporting fire? Yeah, I'm Tôi đi. loaded. Hey, Nozar! You stupid bastard. You think you got the authority to keep that door shut in the savior of Meridian's face? What do you think Sun King Avad is gonna do when he hears what you did? Promote you, huh? Let her through, boys. Thế là sao? Saving the world. Phải tỏ ra nguy hiểm cơ. Back in Meridian? Look, Varl. It doesn't matter. Made it just in time. Lại lượt. So this tribe that Murad told us about, the Tanakh, do we need their permission to go west? Yeah, well, I figured it'd be nice if they weren't trying to kill me the whole time. But this embassy hasn't started yet. We're just gonna barge in? It's no more politics. No more delays. Oh well. Now at least you have some backup. I guess I do. Thế thằng We'll see how it goes. sứ kia ở lại à? Thế thôi. Có gì kia? Vụ gì đấy? Đông người thế? Đây là lính của cái thằng gì tên át tên hiếc gì đấy đúng không? Hey. That is the line between East and West. Cross it and die. Hold on now. Let's take it easy. None may walk this valley until our signal sounds.
that was our accord with the Karja. Trời ơi, I'm not Karja. mấy anh thổ dân. I came here on my own to ask for right of passage. But they opened the gate for you, did they not? What is the meaning of this violation? Why send a child? Do they want to parley or not? The Karja can't be trusted. This is known. Sinh sự với tao à? This has nothing to do with them. I need to go west to save lives. Maybe even yours. The only lives you can save are your own. By turning back. Tao đến kia để cứu mày mà bây giờ chúng mày lại cản đường tao à? She's telling the truth about one thing. She's not Karja. She's a Nora from the savage East. And if she seeks to save lives, should we not listen? Let me speak to her. One last favor for a fellow marshal before he's taken away. Này là ai đấy? Này là ai đấy? A fearless, red-headed Nora. Marshal. You must be the so-called savior of Meridian. Just Aloy. I am unyielding Fashav. Once of the Karja High Command, last of the army of the setting sun. You're Fashav. Avad gave me a message for you. That he waits for you in Meridian, where you belong. Avad always was. À, ông này là ông anh họ, em họ của ông vua đấy mà. Dựa phục vụ cho bọn này à? Such an association with the Karja could work against you here, as it often has with me. As you can see, tensions are high. This embassy is a delicate affair. They're about to return me to the Sundom, a gesture that might help soothe painful grievances. And now you arrive, unheralded. I'm not here to cause trouble. I just need to go west. Tôi không đến đây thì tạo sự rắc rối. Tôi chỉ muốn đến phía Tây thôi. But I need to know why. Along with some assurance that I won't regret it. Tôi có thể giúp. How did you come to be among the Tenakth? It's quite a story, but not a quick one. Though I suppose neither of us is going anywhere before the embassy begins. Are you sure you want to hear it? Được rồi. Để cho mọi người hiểu rõ hơn thì mình mở thôi chứ mình không hiểu nó nói gì đâu. I marched with Sun King Jiran's raiders when they came west, hoping to. Tao thật sự cái game này nó nói nhiều thật đấy. I failed, of course. They committed unspeakable atrocities, stirring the Tenakth into action. When the clans overran our forward encampment at Cinnabar Sands, I stayed behind to help the last stragglers evacuate, and was taken prisoner. I didn't make it easy for my captors, mind you, and they paid me back in kind on the journey to their capital. I lost so much blood on the way that I was white as a corpse when they threw me before Chief Hekaro. I thought I was dead for sure, so I... Chán quá, game thì nói nhiều mà anh em chả thấy ai comment cho mình cả. So when you met the Tenakth chief, did something desperate? I'd kept my ears open as the Tenakth dragged me along, and I heard mutterings about a kind of trial by combat that they revere. So, when they flung me at Hekaro's feet, I demanded this right, called the Kulrut, thinking that by winning I could request a boon, my life or even my freedom. The other Tenakth howled, but Hekaro stared them down, and then his gaze fell upon me. Evidently, he appreciated my ingenuity. He allowed me Qua đi. You said the Kulrut is a Tenakth trial by combat. Yes, but it is no ordinary trial. It doesn't pit men against. Instead, the combatants fight machines in a great arena, and only. Vậy nhá, mình phải tua qua đoạn này nhá. It is no easy thing to stare down a charging machine. I know more about that than you might think. Do you? Well, then you have my respect. Like you, I lived through it to claim my prize. I had hopes for freedom, but well, that wasn't on offer. Only service to the chief.
You wound up serving the Tenakth chief. The winners of the Kulrut must serve the chief as his marshals. Người You chiến thắng ở mentioned that Kulrut. word before. What does it mean? The word itself refers to a kind of protective spirit from the ancient past. In practice, marshals are Hikaru's roving lawgivers, part magistrate, part judge, part executioner. I won my place among their ranks and served as honor demanded, but many Tenakth still spat on the ground when I walked by. But they did, until I started forcing them to the ground to grind their faces in it. I guess that's one way to deal with it. As you may have noticed, violence is the native tongue of the Tenakth. To survive, one must master it. The truth is, though, the Karja speak it too. More than they should. I can't blame the Tenakth for hating them. So then, are you still Karja? Part of me, yes. Always. Yet there is much to admire about the Tenakth. Especially their chief. I've heard stories about what it was like before his reign. 3 clans always at war, constantly slitting each other's throats. Hikaru and the marshals have crafted a delicate peace. And now he looks to the future. Who knows? Maybe that future will include cooperation with the Karja. The Karja talk about Hikaru as if he's a monster. The Karja feel compelled to demonize him if only because he swept them from the field. It is true that he is fearsome. When I was first taken before him, I thought he would flay me alive. But he is no bloodthirsty tyrant like the Mad Sun King was. I think that if you were fortunate enough to meet him, as I was, you would find that he only wants the best for his people. I hope you do speak to him. I'm sure you'd interest him. Oh. So, that's my story. You're the first Easterner to hear it. Rồi, bạn là người ở phía đông, người đầu tiên ở phía đông nghe thấy, nhưng mà chắc là không phải là người cuối cùng. The Karja need to know what I have learned. Tổng A cái tộc Gaza này. The way you talk about the Tenakth is a lot different than how they do. I've never seen markings like those on a Karja before. The Karja see ink as decoration. For the Tenakth, it is much more. A litany of deeds. A record of vanquished enemies. Looks like you've vanquished quite a few. I've fought my share of battles. But I feel that my life, like my markings, is only half complete. This side shows my martial deeds. Before I die, I'd like to see the other half marked with the laurels of peace. You asked why I need rite of passage. I'll tell you, but you won't like my answer. 6 months ago, the Bây world giờ almost kể ended in Meridian. That threat still exists. bây giờ lại tua lại. It's getting worse every day, much worse. Calling down storms, poisoning the water, enraging the machines. The source of it all Tức has gone là west. cô này phải kể lý do chính đáng thì bọn này nó mới cho quả ấy. And I've heard tales of incredible occurrences in Meridian. Như thế An dấu hiệu. army of demons vanquished by a red-haired champion. So I'm inclined to believe you. The burden of your task is written across your face clearer than any mark of mine. I'll grant you this, to serve as proof of your right to travel into Tenakth lands. A task so important, and it's just the two of you. Take it from one who aspires to be a diplomat. Allies are essential. Chief Hikaru knows the West better than anyone. He may be able to help you. He can be intimidating Tức to là others, bây giờ but phải đi don't let tìm that cái thằng deceive Hikaru you. đúng không? He is a man of his word. Maybe. If I need him. Your choice. You can find him at his palace, past the mountains to the southwest. Tìm thấy cung điện ở phía tây nam. He'll listen to Look! The Sky Clan's banner. Gì đây? Lại cái vụ gì đây? Marshals. It wasn't easy, but Ở đây này. Sky Clan with Tây nát đây này.
Thằng chắc là thằng Commander? No. I could only convince a few. thủ lĩnh lên đúng không? He isn't yet aware we left. We have banners from all 3 clans. If there are fewer from the Sky Clan, it can't be helped. He's right. Sound the horn. What's going on? Not all Tenakth can stomach the Rồi kén lên. but enough have come for us to begin. Then I'll be on my way. Ôi, lần này buồn quá. The other marshals will not permit it. You wanted safe passage, you have it. After the embassy. The Karja have opened the gates. Rồi, mang cấm phẩm đấy rồi. Ra đi gì. Đấy, oai lắm cơ mà. Giờ trông kiểu hèn hèn thế. As the sun rises over a land at war, so too can it set over a land at peace. Today is such... Ô. Biến. Hear me, marshals! You who claim to be Tenakth! Regala. Chief Akaro's biggest mistake. A rival whom he should have killed. You have forgotten that our people were born in blood. The blood of the Karja. Instead, you pledge your spears to a chief who conspires with the enemy. Akaro has betrayed us. Có biến rồi. The embassy is proof. And all of you marshals are his accomplices. For this, I condemn you to death. You'll need more than toothless threats to intimidate us. Exile. À, tức là ở miền Tây này có đến 3 cái nhóm à. Đối lập nhau. Kinh nhờ. Quả răng khiếp đấy. Cung. Cung thủ đâu? Phải không? À đâu, không phải cung. Nhầm. Quỳ quá. They're riding machines. Where'd they learn to do that? À, cái ông Silent. Ông Silent là đã hướng dẫn bọn này cách để mà cưỡi mấy cái con này. Ơ, té rồi. Cung thủ. Thiếu đốt chúng đệ. Theo. À, giết nhau rồi. Ơ. Kéo qua biên giới à? Chết rồi. Ui giời ơi. Anh phải làm gì đấy? Đứng nhìn đây à? Tôi phải làm gì đấy? Ui, kéo đến đâu cái này cơ mà. Đây này, thì đợi lúc này lâu rồi để chứng tỏ bản thân mình. Họ sẽ không thể vào được đâu. Ôi trời ơi. Này có hẹo không? Chết. Bọn trên này không giúp à? Đấy rồi. Đi trên này đấy. Thôi, toát rồi.
Kinh. Ấy à. Ôi thằng này giỏi đấy. Ôi. Chết rồi. Vừa mới khen xong. Đùa. Thì đứng nhìn lên thôi à. Còn mỗi chúng ta thôi. Xuống đây. Đánh một cách công bằng nè. Ôi sao lại thách thức nó thế. Chuẩn bị đi. Lần này chị sẽ chiến cùng các em. Ok. Xem chị có cái gì không đã. Đây cho nó đỡ làm vào đã. Ui ui. Chưa gì đã bị thiêu rồi. Bọn nó đâu rồi? Đây rồi. Đâu rồi? Chết ngay với chị ngay. Chị có cung xịn mà. Chị có cung xịn mà. Mày lên đi. Ui lâu thế. Mày rồi ôi. Gọi là toát ngay với chị. Chị chờ từ nãy rồi. Chị chờ từ nãy rồi. Xin lỗi anh em nhé. Tôi phải cứu tôi trước đã. Ui trượt. Quê. Bắn này cho nhanh. Bắn này cho nhanh. Mày. Đừng. Ấy à. Làm sao? Mày bắn thì với tao không? Tao cung thủ đây, đùa đâu. Chết ngay. Cung gọi anh là chết ngay, thấy chưa? Anh em thấy tôi bắn cung hay không? Đã là cung thủ nó phải thế này chứ. Với con gà. Mày không bắn chị là mày ngu rồi. Đâu rồi? Phe ta đâu? Mày thấy chưa? Anh em thấy tôi bắn kinh chưa? Bắn kinh chưa? Vào đây. Quyết cận chiến với anh. Cận chiến với chị á. Ôi trời. Chị trượt băng nghệ thuật thế này. Em ơi. Ui. À. Chết. Đùa với chị. Em thấy tôi đỉnh cao chưa? Đánh nó phải thế. Nhưng con địch đông quá. Ôi xong rồi. Ui khỏe thế. Thôi. Sao bằng mấy con trâu mộng rồi được? Chúng ta phải tránh xa khỏi khu chiến trận này ra mới được. Đứng gần lại không được. Đây này, thấy chưa? Nghệ thuật cả đấy. Nghệ thuật đánh nhau cả đấy. Hết rồi. Hết không rồi. Từ từ. Vẫn còn bọn này cả. Ui giời. Tránh xa.
Hết máu rồi. Đấy. Lần trước chết là vì cười thôi. Giết mấy con này đã, mấy con này là hay ngáng mạc lắm rồi. Cứ phải giết từ từ. Mày làm sao? Đây này. Mày nghĩ mày giết được tao á? Bắn cung kém lắm. Còn thua chị nhiều lắm em ơi. Ôi trời ơi. Mấy con trâu bọng này cứ để chị. Mấy con trâu bọng để chị. Mấy con trâu bọng này cứ để chị. Phải giết mấy cái thằng cung rồi đã. Ui. Tí là chết kìa. Mấy con trâu còn hút kinh chết. Ây da. Đây bắn độc cho nó. Bắn độc cho nó sợ. Không lại bảo chị không biết chơi. Không lại bảo chị không biết chơi. Không lại bảo chị không biết chơi. Easy. Easy với chị thôi. Trời ơi. Cái thật đây rồi. Thế vẫn bắn chung. Chúng mình mới sợ chứ. Mấy bọn cung phải sợ thật đấy. Phải tránh xa mấy bọn này ra thì còn sống. Thể hiện trượt ván cho các em sợ. Mày vào đấy. Ui. Tốn nhiều quá. Hết mất rồi. Nhưng mà mày vẫn phải chết thôi. Ui. Bắn lén à. Còn thằng nữa đâu nhỉ? Ui. Không sao. Không sao mấy con này không sợ. Mấy con này chị bảo quyết chiến được. Ok. Còn một con giết nốt. Con trâu mộng phải giết nốt. Con trâu mộng phải giết nốt. Ơ. Đâu ấy. Bắn lên, bắn lên, bắn lên, bắn lên. Ở đâu nhỉ? Bọn bắn lén hèn hạ này. Quấy này. You outlanders, I'll skin you both. Người ngoại đạo, tao sẽ lột da mày. Lột hộ cái. Granted. Rồi, bây giờ mới là căng thẳng này. Ui. Hạ diều luôn. You're next, girl. Ui. Từ. Lấy lại ấy đã.
Lại đồ đạc các thứ đã. Máu đã. Từ từ. Không phe gì cả. Tăng hết máu. Ui. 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 Ôi. Ngu rồi, bị đánh mất lửa rồi. Hết cùng rồi. Làm nào đấy? Nó khỏe quá. Ê, đuổi nó chị đi. Đuổi nó chị đi. Ui. Không được rồi. Kỹ thuật này không ăn thua rồi. Làm nào rồi? À, thầy yếu về cái này. Trúng độc. Nhặt đồ đã. Nhặt đồ đánh tiếp em ơi. Đây này, đánh nhau với chị đâu rồi? Ui. Phải nấp vào đây đã. Chết rồi, hết đạn rồi. Ui. Cứ chiến nhá. Cứ chiến anh em. Không ăn thua. Tiếp rồi, khỏe thế. Đấy, rồi. Vào đây. Ui. Phải làm nào để đập được nó? À. Rồi. Đập khiên của mày. Tao không đùa mày, tao không đùa mày nữa. Trời ơi. Solo là chị rồi. Solo là chị rồi. Đùa với chị. Không đánh cùng với mày nữa. Từ từ. Chị lấy lại năng lượng đã em ơi. Hết rồi. Đâu à? Not so brave now, are you? À, thôi solo thôi. Solo với nó thôi. Thế rồi, hết máu rồi.
Vào đây. Nó nổ ấy. I've got to break that shield. Đâu rồi? Mày đừng lấy để chị đánh á. Mày đừng lấy để chị đánh. Chết rồi, nó chết rồi. Đánh đi em ơi. Đánh đi, đánh đi. Cứ đánh sau lưng này là được ấy. Ôi trời ơi. Cứ sau lưng này mà chị táng thôi. Mất thời gian với em quá. Choáng. Trời ơi. Đấy chị đùa vờn với em một tí thôi. Your turn. Come down here and face me. No. Lượt mày đấy. Ơ. It was an honorable challenge. You've earned your life. À, đây là cuộc đấu danh dự và mày đã chiến thắng. Đã cứu lấy mạng sống của mày ngày hôm nay. Today you have decimated the marshals, slaughtered the Karja. So begins our war on Hikaru. Move out. Tưởng gì? Đúng đấy. Đấy tôi đùa thôi. Giờ mèo vần chuột với cả nó thôi. Đấy á, nhìn tôi đánh tử tế một phát là một hit là chết ngay. Nó chạy nhiều, nó mệt đấy. Mình thì không mệt. Ơ, đã cụt tay rồi. Anh da đen thật sự. Giờ tôi nói ngay từ đầu là cái thằng này nó chả làm được cái gì cả. Chả hiểu sao cứ dẫn theo cái thằng này làm gì. Vướng chân vướng cẳng ra. Thì cao không? Mình đùa với nó một lúc thôi. Tốn hơi nhiều máu. Từ từ mình hết sạch đồ rồi. Bây giờ phải tôi nhặt đồ đã chứ. Giờ anh em hy sinh quá nhở. Khổ thân. Đàn hoàng. Bóng đêm đã xuống. Một ngày nữa trôi qua chứ. It's salvage time, boys. Giờ thu hoạch à? Giờ gì đây? Rồi. Lượm đồ thôi, chị cũng phải lượm đồ thôi. Chị đã mất quá nhiều thứ ở đây rồi. Thăn ngay. Trời. À, thăn ngay, quả xiên ngay, quả khiên ngay. Chị cũng tinh ý đấy. Aloy, we're still trying to sort out this mess. Seems like the Tenakth have a civil war in their hands. That sounds about right. The marshals weren't expecting Regala to attack. And the entire Karja delegation was slain. Nozar, Vuadis, Vashav, a massacre. What will you do now? I have to head west. Tôi vẫn đi về phía Tây. This rite of passage is still good. Và cái thông điệp. For what I'm after, I'll cross all of Tenakth territory if I have to. Then you have a long road ahead of you. Cầm cái này được cái này thì có thể đi thoải mái đúng không? Giống như kiểu một cái gọi là tín vật của các bạn đấy. Lies over the mountains that border Plainsong, home of the Utaru tribe. This isn't Tenakth territory? All that out there? That's no man's land. Đây là vùng đất It was không có ai supposed to cả. be neutral ground, though obviously this Regala ignored that. Her rebels approached from the north with all those machines they were riding. They must have made camp up that way. The rebels were riding bristlebacks. And there were bristlebacks in the Daunt. Are you saying the rebels let them into the Daunt? How would that even be possible? I don't know. But it's worth looking into. While you're at it,
There were a number of Karja and Oseram who went out there before the gates were shut for the embassy. Maybe you could check in on them. See if they're all right. I can keep an eye out. Is there a tall neck somewhere nearby? A tall neck? There's that one, over there, near the Utara border. But why? It's hard to explain. It'll help me get the lay of the land. If you say so. Is there anything else I can tell you before you go? Nói điều gì trước khi đi không? Đầu tiên phải nói cái thằng pha xa đã. About Fashav. The man was taken captive by the Tanakh. Survived for years out in the west, only to die just short of the Sundom. It's a cruel end for a good soldier. What will happen to him? His body will be carried back to Meridian. Phục vụ khá lâu ở miền Tây cuối cùng bị chết. Chết nhạt thích. No soldier could ask for more. Fashav called Regala a rival. Someone that Tanakh chief should have killed. Yeah, I reckon he should have. She's obviously a huge threat. Her attack was coordinated and precise. Until you got in her way, that is. They knew the lay of the land. And they knew Fashav was going to be handed over at the embassy. If the Tanakh weren't expecting her, she must have spent months gathering an army in secret. They had to have made camp nearby. Somewhere they could lie low until the perfect moment to strike. Nova. It's too bad about Nazar and Wadis. Nozar and Wadis. At least Nozar went down fighting. As for the Sun Priest, well, no one deserves to go out that way. I'll make sure they're given proper funeral rites. It's the least I can do. Do you think the Karja will take action against Regala? Seems like you'd have common ground with the Tanakh. An expedition of the Karja army into the west could be taken as the start of another invasion. Sun King Avad won't risk it. That said, we can't allow ourselves to be caught unaware by an attack like that again. Đi thôi. To be on my way. Then I wish you luck. The gates will always be open to you should you wish to return. Chưa xong việc thì sẽ chưa về đâu em ơi. And don't worry about your friends. We'll get them patched up. Ôi ôi, anh da đen vừa đến đã ở lại. Nản luôn. Thôi cũng được. Vác theo nó xong rồi cùng lại đi phục vụ nó nữa thì chết. Rồi, ok. Cảm ơn anh da đen đã đến trong 5 phút. Rồi mình phải nhặt đồ lúc nãy cái trận chiến vừa rồi tiêu hao hơi nhiều đồ ấy. Cái gì đây? Cái này là cái gì đây? Mặt nạ. À. Tôi xem nào. Tôi mặt nạ xem có gì không? Không có gì cả. Cái cung vừa rồi nó chỉ là bắn mạnh thôi nhưng mà nói lắm, nó lốt lâu lắm. Cái siêu có thể là cho mình bay xuống dưới. Giữ và bay. Rồi. Ok. Lượn như chim luôn. This is the Forbidden West. A whole new frontier to explore. The coordinates from the spire should lead to silence in Hades. And just maybe. Cái gì đây? Sao lại mình đông dối trá gì đây? It won't be easy out there. Đúng không? Tôi dịch đúng không? The storms, Regala's machine riders. But I'll have to push through it all. Find a way to fix the world. Like Elizabeth would. Rồi anh em nhé. Đoạn này tôi phải nhặt đồ. Trận chiến vừa rồi tiêu hao nhiều quá. The woman who led the ambush, Regala, had a lot of machines under her command. There's only one other person who has that kind of knowledge. Silence. But what's his angle? Why help to knock the rebels? Rồi, nhặt thằng này được nhiều đồ phết đấy.
Đúng là xong cái chiến lợi phẩm rồi Phát. Well, we'll have to worry about running out. Ôi, nhiều đồ phết. Tiếp nữa em không nhặt được đồ thì không có thời gian đấy chứ. Chiến tiêu hao rất nhiều. Good spot to test the shield wing. Fly climb down, I can glide. Em thông cảm nha, đợi tôi đi nhặt đồ đã nhá. Nhặt đồ rồi mình sẽ đi tiếp. Cái này không có đồ thì không làm ăn được. Đúng vậy. Hết sạch đồ. Ready for anything now? Chưa. Nhặt thêm đã. Ôi, có cái gì ở dưới này đây? Đó là cái gì đấy? Xong hết rồi nhỉ? Rồi, ok. Lên đường nhá. Lên đường thôi. Bây giờ ta sẽ đi đâu đây? Bây giờ ta sẽ phải đi đến đây. Ta đang ở đây. Bay qua được không? Phết nhỉ? Góc này là sẽ bay thẳng sang bên kia được đấy đúng không? Thử nhá. Thử test quả cánh diều mới đây. I believe I can fly. Bay nhầm. Nếu như thế là bay nhầm. Kệ, không sao đâu. Không cần đi theo đúng đường đâu. Từ từ. Có mấy cái... Cánh cửa tử thần. Level 8. Đây phải đánh nhau nhiều hơn rồi. Nghĩ nghệ không ăn thua rồi. R1, R2. Combo đi. Chưa cần. Không cần, này có máu rồi. Mình vẫn thích nghệ thuật lén lút. À được, cái này hồi máu này. Hồi máu khi lén lút này. Xong một vòng rồi. Cái này phải 2 à? Mày... Rồi,
Đây để hồi máu đấy. Mình có rồi nhưng mà không biết cách nào để cho vào đây đây. À, nó có cái tập có cái này để từ từ trước khi đi tiếp thì ở đâu đây? À thế. Cũng được, thử đây đi. Từ từ nhá. Anh em đợi tí trước khi tiếp tục thì tôi làm cái map này đã. À tôi làm cái quest này đã. À. Machine Striker. Rồi. Làm sao? Theo thời gian đã. Đấy, làm này có thêm điểm này. Rồi. Đi rồi. Đấy. Chị bay như chim. Đấy. Trời ơi. Guess I can leap off just about any cliff now. Đấy, lại nhanh không? 1 phút đến luôn, đến nơi luôn. Anh cần gì phải đi bộ. Cái gì đây? Group, come on. You know me. Have I ever given you anything less than perfect? Pack's full, but my stash has room. If it isn't the savior of Meridian and of my very own operation. Laren, say hello. Lại gặp rồi mà. Nice to meet you. You know, if it weren't for this Giọng chú này I probably wouldn't be standing here right now. hơi gà mái nha. Nasty business. What the Tenakth did back at the embassy. But everyone in Barren Light is thankful you drove them off. So this is your salvage operation. You won't find a better place to trade machine parts in the West. And soon we'll be trading in more than just that. For too long, the West has been, well, forbidden, dangerous. But what if I told you we could make an armor so tough, so infallible, that you'd never have to worry about survival out here again? I'd be curious to take a look at it. Of course you would. And that's why I've asked my most talented salvagers to find what they need to make that armor. Each of them will present their work to me. The best protection will go on sale to hunters, just like you. Lucky me. Now, if you'll excuse me, I have some business to attend to back in Chainscrape. Laren can take care of you while I'm gone. Can't wait to see what you come up with, my boy. Leave it to me. It'll blow all the others out of the forge. You have got to help me. What are you talking about? The armor. I made a dozen versions of it, but none of them were good enough. And there are other crews further west. If they make better armor than mine, I can kiss that keg full of shards goodbye. Thằng này đã làm rất nhiều vũ khí nhưng mà chưa cái nào đủ tốt đúng không? A big one. And I finally have the perfect design. I just need the right parts, and fast. So maybe you'd be willing to pick up a contract and get them for me? What would I be looking for? Shell walker containers. Shell walker là gì? Ta phải tìm một cái phần để cho nó hoàn thiện cái vũ khí của nó đúng không? I think I can handle that. Thank the forge. All right. We scouted out a herd near here. Here's the contract. It'll tell you everything you need to know. You take the machines down. My people will pick up the containers. I'll give this a closer look later. Thanks. Counting on you, Aloy. Rồi. Unlimited. Nhiều thế. What's going on?
Giờ tiếp theo là đi đâu đây? Tôi phải đi đâu đây? Chắc là đến giờ vợ gọi rồi. Cảm ơn anh em. Thì hôm nay cái buổi livestream của mình thật ra là mình cũng không có nhiều thời gian đối với mọi người. Nên mình chỉ có tranh thủ buổi tối một chút để mình livestream thôi. Thì mỗi lần thì mình sẽ cố gắng là từ tiếng rưỡi đến 2 tiếng. Thì cảm ơn mọi người nhé. Thì hẹn gặp lại mọi người vào ngày mai. Chúng ta sẽ tiếp tục cái cuộc hành trình đến miền Tây. Cảm ơn. Xin chào mọi người.